Huyền Trâm xin chào đón cô, bác, anh chị em và các bạn đã đến với kênh HT Live. Hàn Quốc là một đất nước xứ lạnh, đặc điểm nổi bật của họ là những món ăn có vị cay. Người Hàn Quốc ăn cay rất giỏi. Và hôm nay mời mọi người hãy cùng vào bếp với Huyền Trâm với món ăn cánh gà sốt chua ngọt của Hàn Quốc. Đây là một món ăn được rất nhiều bạn trẻ yêu thích hiện nay. Và mình cùng mời mọi người vào bếp với Huyền Trâm nhé. Mình sẽ dùng ở đây là 1 kg cánh gà và để sơ chế mình sẽ rửa thật sạch lại với 2-3 lần nước. Và sau đó mình sẽ đổ cánh gà ra rổ giá để cho ráo nước. Sau đó mình sẽ lật mặt trong của cánh gà và khắc lên trên mặt khoảng 2-3 khắc để khi mình ướp gia vị, cánh gà được thấm gia vị nhiều hơn. Và sau đó mình sẽ cho cánh gà vào trong một cái âu lớn và bắt đầu mình sẽ tẩm ướp gia vị. Mình sẽ cho vào đây là 1 thìa canh hạt nêm, 1 thìa canh bột tỏi và 1 thìa canh bột hành. Và 1/2 thìa cà phê hạt tiêu. Đó mình sẽ đảo đều lên hoặc là sắp đều để cho cánh gà để chúng ta được thấm gia vị. Sau đó mình sẽ để ướp trong khoảng từ 30 cho đến 45 phút. Sau khi ướp cánh gà khoảng 45 phút, mình sẽ cho vào chỗ cánh gà là 1 lòng đỏ trứng, 1 muỗng canh tinh bột khoai tây, 1 muỗng canh tinh bột bắp hoặc bột chiên giòn. Mình sẽ trộn thật đều cho các hỗn hợp gia vị được hòa đều và bọc đều trên bề mặt của cánh gà. Mình sẽ đặt chảo lên trên bếp và dầu ăn mình cũng cho vừa phải. Khi dầu sôi, mình sẽ tiến hành chiên rán cánh gà. Khi cánh gà đã vàng đều hai mặt, mình sẽ vớt cánh gà ra. Đây là phần nước sốt chua ngọt cay Hàn Quốc. Tỏi băm, hành khô băm nhỏ, tương ớt, dầu hào, nước tương và tương ớt đỏ Hàn Quốc. Sau khi chiên cánh gà xong, mình để lại một chút dầu. Sau đó mình cho tỏi băm và hành khô băm vào, phi thật vàng thơm. Sau đó mình sẽ lần lượt cho các hỗn hợp. Sẽ cho vào là 1 thìa canh tương ớt cay, 1 thìa canh tương ớt Hàn Quốc, 5 thìa canh nước, 1 thìa canh dầu hào, 1 thìa canh rưỡi nước tương, 1 thìa canh giấm và 1 thìa canh đường. Trộn thật đều các hỗn hợp. Sau đó mình sẽ cho gà đã chiên vào, đảo thật đều để cho cánh gà thấm được phần nước sốt. Khi phần nước sốt đã cạn là lúc đó cánh gà đã vừa chín tới và thấm đều gia vị. Vậy là Huyền Trâm đã hoàn thành xong món cánh gà sốt chua cay ngọt của Hàn Quốc rồi. Cánh gà thật béo ngậy, thấm đẫm nước sốt chua chua ngọt ngọt và một màu đỏ rực thật là tuyệt vời. Đây sẽ là một món ăn rất hấp dẫn trong những ngày se lạnh. Và Huyền Trâm xin chúc mọi người cùng thành công với món cánh gà sốt chua ngọt Hàn Quốc này nhé. Và đừng quên
bấm like, đăng ký để đón nhận những món ăn mới hàng tuần của mình nhé. Và bây giờ mình xin gửi lời chào và hẹn gặp lại mọi người trong những video tiếp theo.